Xin mến chào quý khán thính giả đã đến với kênh Lúa Vàng. Trong chuyên mục đọc truyện đêm khuya đêm nay, chúng tôi xin gửi đến quý vị truyện ngắn Những cuộc tình oan trái của tác giả Thanh Mai. Xin chúc quý vị có thời gian nghe truyện vui vẻ. Đừng quên bình luận và ấn đăng ký để ủng hộ kênh, chia sẻ để nhiều người cùng được thưởng thức những câu chuyện hay quý vị nhé. Còn bây giờ dưới diễn đọc của Thu Hà, xin mời quý vị chúng ta cùng thưởng thức. Chuyện xảy ra vào những năm 1974-1975. Năm ấy tôi tầm 12 tuổi, vẫn gầy còm, còi cọc. Chiều hôm ấy, tôi và cái Dung hai đứa đang lúi húi cắt cỏ sau trạm xá gần nhà. Trời chiều nhưng nắng vẫn rất oi bức. Lúc ấy các cụ bảo là nắng xiên khoai, nó chiếu rọi vào gáy rát mặt. Tôi định cố cắt nốt xong đoạn cỏ rậm sau phòng đỡ đẻ này, rồi tìm chỗ dợp nghỉ một tí. Đang khát nước quá, bọn tôi nhìn thấy cây tầm bỏi ở góc vườn trạm xá. Hai đứa liền tuốt mấy cành bỏ vào mồm nhai, ngấu nghiến. Chợt nghe có thấy tiếng người con gái khóc nức nở, và một vài người dìu chị ấy vào trạm xá, mồ hôi nhễ nhại. Tôi bốc gọn cỏ vào một đống, lấy vạt áo lau mồ hôi mặt, rồi chạy vào chỗ ấy xem. Thì ra là chị Hòa ở thôn dưới lấy anh Bình, con trai ông Chiến cùng thôn. Xóm nhà tôi và Dung chỉ cách thôn ấy một đoạn đường, đi qua trường học là đến. Chị Hòa bị nhà chồng hành hung, đánh đập tàn nhẫn, mặt chị sưng húp, nhiều vết bầm thâm tín. Vết cào cấu rớm máu, quần áo rách tả tơi. Đồng thời vu oan giá họa, nhà chồng đuổi chị ra khỏi nhà, đẩy chị rúi rụi ra ngoài đường. Anh Bình, chồng chị, đang là bộ đội trong chiến trường miền Nam. Ngày ấy có một mình chị ở nhà làm dâu, sống cùng bố mẹ chồng rất khó ở. Mà hồi đó vô cùng phong kiến con dâu thì nem nép, phải đi thưa về trình, đi hỏi về chào. Sơ suất điều gì thì mẹ chồng lườm nguýt và soi xét. Chị rất sợ bố mẹ chồng này. Bất cứ ai làm dâu mà không có chồng ở nhà là một nỗi lo sợ ghê gớm. Các cụ thường bảo làm ruộng không trông, làm dâu không chồng. Ở xóm nhà tôi cũng có chị Hiền, nhà chồng sợ con trai họ đi bộ đội, rồi ở nhà người con gái kia lấy người khác mất nên họ phải cưới nhận phần cho con trai họ. Nhưng ông bà này rất hiền, quý chị. Ngày ấy rất nhiều đôi cưới mà không hề có chú rể, vì các anh còn phải đi bộ đội. Chị Hiền xin được về nhà ngoại ở, vì nhà chị chỉ có hai chị em gái. Bố mẹ người yêu của chị rất hiền lành và quý mến chị, chứ không phong kiến và ghê gớm như ông bà mẹ chồng chị Hòa. Chị Hòa và nhiều phụ nữ hồi ấy rất khổ, không có quyền tự do, ăn uống phải ý tứ, chẳng dám ăn no. Có thèm ăn cái gì thì về xin bố mẹ đẻ, chứ ở nhà chồng nhịn đói, nhịn thèm cũng chẳng dám ho he. Có việc gì thì phải vơ vào mà làm hết. Dù vất vả và bó buộc, chị ấy rất chăm làm, ngoan hiền, không kêu ca phàn nàn gì. Chị rất xinh gái, mặt tròn, da dẻ trắng hồng mơn mởn, cắt tóc bấm ngang vai. Chị mặc quần áo hoa đồng bộ sáng mỏng, và chỉ có nhiều bộ quần áo đẹp khác giống như gái phố ấy, chứ không mặc áo gụ và để tóc dài như tôi và cái Dung kiểu nhà quê hồi đó. Bố mẹ chồng chị tầm ngoài 60 tuổi. Hồi trước những người khác tầm ấy là già và da dẻ đã nhăn nheo rồi. Nhưng nhà ông bà ấy kinh tế cũng khá. Dù thời bao cấp nhưng ông ấy không đói khổ, vẫn phong độ, da dẻ hồng hào, khỏe mạnh. Trong gia đình con cái ông lấy vợ lấy chồng riêng ở rồi. Còn chị Hòa vì chồng đi bộ đội nên chị phải ở chung với hai ông bà. Bà ngoài 60 hơn tuổi ông. Hồi đó bà già hơn ông rất nhiều, lại da đen, tiếng thì khàn khàn, người bà gầy đét như mo lang. Ông với bà như trời với vực. Chị ở chung, nằm ở trong gian buồng. Ngày ấy thường là nhà ba gian lợp dạ. Trong sinh hoạt hàng ngày chị thường giáp mặt và va chạm. Có lần ông ấy cầm tay chị, ánh mắt như muốn ăn tươi nuốt sống. Có lần ông ta muốn sờ vào mông, vào ngực chị. Hồi đó con gái hay mặc áo lót sát nách cổ tròn, tự cắt tự khâu lấy. Những lúc dọn dẹp, quét nhà mà cúi xuống là lại bị lộ bộ ngực tròn căng, vô tình đập vào mắt bố chồng.
Ông ta nhìn thấy thèm thuồng nuốt nước bọt. Ông thì còn khỏe mạnh, sinh lực dồi dào, ông rất đĩ. Bà thì già yếu rồi, gầy đét đẹt, không đáp ứng được tình cảm cho ông nữa. Ông tỏ ra quan tâm, săn sóc con dâu. Nhiều lần chị ấy đã chột dạ, nhưng không dám nói ra với ai, vì sợ chửi và mang tiếng. Có lần chị đi ngủ, ông mở cửa buồng, sấn vào sờ mó và ôm chị. Ông ta còn nói: chẳng tội gì, cơm treo, mèo nhịn đói. Thằng Bình đi vắng thì đã có tao. Nó đi bộ đội còn lâu, chẳng biết bao giờ mới về. Chị vừa lo sợ, vừa ghê tởm ông ấy. Chị vùng dậy co cẳng đạp ông ấy và chạy thoát ra ngoài. Chị buồn và nhớ chồng khóc sưng hết cả mắt lên. Hàng ngày chị cứ phải né tránh, phải giữ kẽ phòng thủ từng tí một. Nhưng ông ấy vẫn không sợ và không xấu hổ. Cứ nhằm lúc không có ai là cầm tay chị hoặc sờ mó đụng chạm. Chị đành phải mời mẹ chồng và anh chồng đến nói chuyện đầu đuôi ý tứ nhỏ nhẹ, mong mẹ và anh chồng bao che, giúp đỡ bảo vệ. Không ngờ đầu óc của người thiển cận họ không hề hiểu cho. Mẹ chồng gào lên khàn khàn như con ngan già. Gã anh chồng chửi chị tiếp: mày là cái loại con dâu mất nết. Thầy tao gần 40 năm tuổi đảng, nhà tao gia đình gia giáo nề nếp, mày dám vu khống thế à? Để gia đình tao mất hết danh dự với bà con làng xóm à? Rồi mẹ chồng xông lên tát vào mặt chị, vừa chửi vừa đuổi chị: mày muốn sống thì cút khỏi nhà tao ngay. Cút về cho bố mẹ đẻ mày dạy mẹ đi, đồ con nhà mất dạy. Chị oan ức không biết kêu ai. Không nói cũng khổ và khó sống, giờ nói ra còn khổ nhục và xấu hổ hơn. Chị là người phụ nữ tiến bộ, có hiểu biết, không cổ hủ phong kiến như mẹ con bà ấy, chị nghĩ thầm. Giờ mình bị nhà chồng không hiểu gì, họ không tin, khinh ghét và chửi đuổi thẳng. Tỉnh ngay mà lý thì gian, không ai làm chứng giúp chị được. Một ý nghĩ lóe lên trong đầu chị: nếu có phải về nhà bố mẹ đẻ cũng phải làm cho rõ ràng, mình phải có bằng chứng thì mới minh oan cho mình được. Chị gạt nước mắt, nuốt ấm ức vào trong, cố nhẫn nhịn ở lại vui vẻ, vẫn hầu hạ cơm nước cho hai ông bà. Cố chịu nhục sống bình thường. Chị hết lòng hầu hạ cung phụng ông bà ấy. Việc đồng áng, cày cấy và việc nhà toàn mỗi mình chị làm. Hôm ấy lúc nghỉ trưa, chị mặc quần áo ngủ mỏng. Cửa buồng chị khép chứ không buộc chốt bên trong. Chị phòng thủ một cái khăn dài để đầu giường, khăn phụ nữ hay quàng cổ ấy. Hôm đó ông ấy lại mò vào sờ chị, ôm chị. Chị để nguyên không nói gì. Ông ta lại tiếp tục: tội gì phải hoài tóc ta cho gả người bới. Thằng Bình đi vắng thì đã còn có tao, con cứ chiều ý bố nhé, lọt sảng xuống nia. Chị cắn răng vẫn lặng yên, cứ để cho ông ta cởi quần áo của ông ta và quần của chị. Khi ông ấy đè lên người tinh tươm rồi, chị liền cầm cái khăn dài quấn chặt luôn hai người với nhau. Rồi chị vùng dậy, sức mạnh phi thường, chị lôi ông ấy ra ngoài và la hét kêu to lên. Tay chị cầm chặt nút buộc để ông ấy không quẫy ra được. Chị vừa khóc vừa gọi bà mẹ chồng và anh chồng: bố ơi, bố nhìn đây này, anh ơi, anh nhìn đây nhá. Bà con hàng xóm đổ xô chạy sang xem. Chị lại khóc và nói tiếp: đây, mọi người nhìn và làm chứng cho cháu. Bu và các anh các chị làm chứng cho em, không lại bảo con vu khống nói xấu gia đình. Sau này anh Bình có đi bộ đội về, muốn xử lý giải quyết con thế nào cũng được. Cả nhà chồng lại xúm vào giằng tay chị cởi khăn trói ra. Cho ông ấy mặc quần áo xong, mẹ chồng và anh chồng quay ra tiếp tục chửi chị: đổ lăng loàn, mất nết, con nhà người không có người dạy. Mày dám láo, dám bêu xấu gia đình nhà chồng thế hả? Chứ ông là đảng viên có tư cách, mày làm mất danh dự gần 40 năm tuổi đảng của thầy tao, bôi do chát chấu vào mặt gia đình tao. Mày cuốn gói cút khỏi nhà tao ngay. Còn gã anh chồng mồm thì chửi em dâu, chân thì đạp, tiếp tục tay thì đấm túi bụi vào mặt chị, đồng thời túm áo, xé toang áo chị ra. Gã cào cấu đấm vào cánh tay và người chị xây sát rớm máu. Anh ta vừa đánh vừa đuổi đẩy chị ra ngoài đường. Có mọi người đã nhìn thấy và làm chứng cho rồi, nên chị không thèm ở đó nữa. Chị vừa khóc vừa chạy và mấy chị hàng xóm theo dìu lên trạm xá để ẩn. Chị cũng năng động nhờ người báo được chính quyền xã,
và xã cũng đã báo tiếp sang bên công an huyện để làm việc ngay chiều hôm ấy cùng với tổ phụ nữ thôn dưới có mấy chị đại diện. Bọn tôi và Dung mãi xem, cứ thập thọ ở cửa sổ phòng mẹ của trạm xá, xem họ lập biên bản, không nghĩ là mình đang cắt cỏ nữa. Thế là đến tối về, mỗi đứa chỉ được một bên quang cỏ thôi. Công an huyện lập biên bản xong, chị Hòa về nhà bố mẹ đẻ gần khu trạm xá ở nhờ. Bố mẹ giúp đỡ mua cho chị cái máy khâu để cắt quần áo, vì chị khéo tay biết may vá. Chị viết thư gửi cho chồng trong miền Nam. Chị kể hết sự tình để tùy anh xét xử. Nếu anh mà nghe gia đình đổ oan cho chị bôi xấu mà bỏ chị cũng sẵn sàng chấp nhận. Còn ông Chiến sau vụ đó bị chi bộ đảng mời họp và triệu tập gã anh chồng chị Hòa lên làm việc. Họ lập biên bản, gia đình ông phạm tội, đánh đập, ngược đãi con dâu, vi phạm luật hôn nhân và gia đình. Ông bị khai trừ ra khỏi đảng. Ông ngậm ngùi không dám kêu than. Gã anh chồng cục xúc kia bị kỷ luật, bị làm bản tường trình, gã phải ký vào nộp phạt và bồi thường cho nạn nhân. Còn anh Bình sau khi nhận được thư của chị, anh xin về được nghỉ phép giải quyết việc gia đình. Anh về xã hỏi thăm và xác minh mọi người ở ủy ban xã. Anh nắm bắt được sự việc và tiếp tục sang chỗ công an huyện để xác minh vụ việc. Rồi anh về tuột chỗ chị, chỗ làm máy khâu ấy. Anh xin lỗi bố mẹ vợ, xin lỗi chị. Anh không về nhà bố mẹ, anh em của anh một chút nào. Sáng hôm sau anh chị thu xếp quần áo. Anh đưa chị đến đơn vị trú chân một thời gian. Khi anh được ra quân, anh chị ở miền Nam sinh sống và lập nghiệp ở đấy. Không biết anh chị được mấy cháu. Giờ tôi ở xa quê nên không gặp lại được anh chị lần nào cả. Anh hiểu chị và cũng rất đau lòng về chuyện gia đình và người bố ấy. Từ đó anh chị cũng không về quê hương một lần nào nữa. Các cụ có câu, thấy chồng hiền xỏ chân lỗ mũi, chật thế này tôi dũi làm sao? Đó là câu chuyện xảy ra vào khoảng thời gian năm 2000-2001. Tôi ở thị trấn Vĩnh Bảo, ra Hải Phòng buôn bán. Tôi ở cùng với vợ chồng anh chị kết nghĩa. Anh Khiêm sinh năm 52 và chị Nhường sinh năm 59. Anh chị quê gốc ở Thủy Nguyên, Hải Phòng. Dù mỗi người một huyện, nhưng anh chị rất tốt, coi tôi như một người em. Anh chị cùng bán hàng hoa quả và rau củ ở chợ giống như tôi. Trong đó có cả vợ chồng anh Nhân, chị Vững. Hai anh chị đều sinh năm 58. Các anh chị đều hiền lành, chăm chỉ làm ăn. Mấy anh chị em chơi thân với nhau. Ai ốm đau hoặc có việc gì là xúm vào quan tâm chăm sóc, giúp đỡ cho nhau. Riêng có đôi vợ chồng cô Họa, anh Ban cùng chơi với mấy anh em là khác hẳn. Anh sinh năm 62, vợ sinh năm 66, quê ở Hải Dương. Anh Ban cao to khỏe mạnh, anh ít nói nhưng vô cùng chăm làm, nuông chiều vợ con hết lòng. Nhưng vợ anh lười làm, chuyên đánh phỏm và lô đề. Thường ngày anh đi theo các thủy thủ tàu đánh cá ngoài khơi, vài ngày một chuyến. Khi rảnh việc hoặc gió mùa, tàu neo đậu, anh lại tranh thủ làm xe ôm. Gặp ai đi thì chở, gặp ai đặt hàng gì cũng chở. Việc gì anh cũng làm, không kén chọn nề hà gì cả. Nhưng đời thường có luật bù trừ. Anh tốt tính và chăm chỉ bao nhiêu thì vợ anh càng lười biếng và ăn chơi bấy nhiêu. Có nhiều hôm anh đi làm về mệt, nhà cửa bếp núc vẫn lạnh tanh, chẳng có cơm nước gì. Anh lại tự vào bếp nấu nướng sắp bữa, xong tinh tươm lại gọi điện cho vợ về ăn. Gọi nhiều cuộc quá thì vợ cầm máy và gắt lên. Tôi không ăn, anh ăn thì ăn đi, đừng có gọi lắm, quấy rối người ta đang thua đây này. Nhiều lần gọi vợ không thèm nghe máy, vì còn mãi đánh phỏm với mấy bà, cũng ăn chơi tụ tập lười biếng giống nhau. Có câu người đẹp thường có những nét đẹp kể tương tự. Bao nhiêu đức tính tốt đẹp vào hết người chồng rồi, còn vợ anh thì không hề được cái nét gì cả. Thế mới đúng với câu ca: thế gian được vợ hỏng chồng, chỉ tiên loan bổng mới cho được cả đôi. Cánh xe ôm họ nói chuyện với nhau. Cái thằng Ban này ngu như bò tót ấy. Đàn ông gì mà chịu khó, nuông chiều hầu hạ vợ con quá mức. Được đằng chân, nó lân đằng đầu. Phải tao mà có con vợ như thế, tao trả về nơi sản xuất lâu rồi. Đúng, phải tao á, tao tống khứ lâu rồi. Ôi giời, chúng mày ích kỷ thế. Nhất vợ, nhì trời,
thứ ba mới đến thầy bu cơ mà. Đội vợ lên đầu là trường sinh bất lão, kính vợ đắc thọ mà. Thì làm trai rửa bát quét nhà, vợ gọi thì dạ bẩm thưa bà con đây. Các anh khôi hài châm chọc mỗi người nói một câu, xong rồi anh xe ôm nháy nhó nhau cười khoái chí. Cô Họa vợ anh Ban ngoài tính nết lười biếng và cờ bạc ra, còn thêm một tính ghen tuông mù quáng với chồng vô cùng nữa. Thật là đã lười biếng lại còn xấu xa, đúng là tâm sinh tướng và tướng do tâm sinh ra mà. Chỉ cần nhìn thấy chồng làm xe ôm mà chở phụ nữ là cô ta về nhà sinh sự, cãi nhau với chồng. Cái mặt lúc nào cũng cau có, bực tức. Cô ấy cấm tuyệt anh đi làm không được chở phụ nữ, chỉ được chở đàn ông, con trai hoặc chở hàng hóa, rau củ. Đúng là anh khổ nhân khổ duyên. Đi làm nuôi vợ nuôi con, vun đắp cho gia đình cũng không được yên thân. Vợ anh ngày càng nhất thống, càng ngày càng ghê gớm, bắt nạt, lấn lướt anh. Cả tổ dân phố quanh đấy và cánh xe ôm ai cũng ghét cô vợ ấy và thương anh Ban lắm. Một hôm anh xe ôm nhìn thấy cô vợ đi qua, các anh nháy mắt bảo nhau: trêu chọc cho cô này một trận, cho cô ta ghen tức lộn mề lên cho bỏ ghét. Có một anh giả vờ ý nói nhỏ nhưng đủ để cho cô ta nghe thấy: này chúng mày ơi, hôm qua tao nhìn thấy thằng Ban chở một đứa con gái rất trẻ. Ôi xinh lắm, nó ngồi đằng sau xe cứ ôm chặt, xong cứ tì hai cây vú vào lưng thằng Ban, cầm nó còn tựa vào vai thằng Ban tình tứ lắm. Hình như là chúng nó đèo nhau ra núi một ấy. Ý nói chỗ núi một gần cảng cá, nó khuất. Trai gái muốn nói chuyện tình tứ thì ra chỗ ấy ngồi. Thế là mấy anh xe ôm cười rúc rích. Ôi trời, cô Họa nghe thấy mặt hầm hầm nóng gian. Đang đi chợ mua đồ mua rau về định nấu ăn, liền vứt toạch xuống đất ở dưới bếp, không nấu ăn nữa. Cô ta liền ra chỗ ngã ba đường ngồi để rình. Cô lầm bầm chửi: mẹ cái con nào dám ngồi sát vào ôm, còn dí vú vào lưng chồng bố. Phen này cho chúng mày biết tay. Thấy chồng chở hàng qua, cô ta liền xông tới gào lên như con điên: ông về ngay, không làm nữa, ông chết với tôi, còn đi ngồi sau xe đâu. Vừa lúc đó tôi ở chợ ngoài cảng đi vào hiệu sách trong thị trấn, định mua quyển sách học tiếng Anh cấp tốc để về còn tranh thủ học thêm rồi chào khách Tây mua hoa quả. Đến ngã ba thị trấn, thấy vợ anh Ban đang giằng co chửi bới chồng. Anh ấy đỏ mặt lên, nghe chừng cũng rất tức giận. Anh quát: tôi hết đường chịu đựng nhường nhịn cô rồi, tôi đi làm cũng không được yên thân. Cô tâm thần hoang tưởng ghen tuông vớ vẩn cái gì, tôi lăng nhăng cái gì. Cô Họa láo xược nói tiếp: thế hôm qua mày chở con đĩ nào ra núi một, chúng mày hú hí với nhau ở đấy. Anh Ban vừa bực bội vừa xấu hổ, vì đã có rất nhiều người đi đường xúm lại xem. Anh mím môi cố nuốt bực vào trong lòng. Anh lôi cô vợ đa ngôn đa quái kia về nhà. Nhà anh cách chỗ ngã ba ấy chỉ vài trăm mét. Tôi vội vàng chạy ra để can, nhưng tôi run sợ như cầy sấy, hai chân bước cứ díu vào nhau, luống cuống chẳng làm gì được. Can làm sao nổi, vì anh Ban khỏe lắm, cộng với đang tức giận run người. Anh đang hăng máu, anh càng khỏe. Anh lôi cô vợ đi băng băng. Tôi linh cảm có sự chẳng lành, liền gọi điện cho vợ chồng anh Khiêm, chị Nhường và anh Nhân, chị Vững. Các anh chị ơi, khẩn trương đến nhà anh Ban, khẩn trương đến ngay nhà họa Ban can thiệp, không thì vợ chồng anh ấy đánh nhau to lắm. Anh ấy lần này rất cồn, anh lôi vợ về nhà, còn đang bảo đốt nhà phá hết một thể rồi anh về quê. Lập tức ngay sau đó các anh chị cũng có mặt, vì mấy nhà gần nhau cả. Anh Ban không thèm đánh vợ, mà đúng là anh không có máu đánh người, nhất là vợ, con và người thân. Anh tìm can xăng, anh đi biển và làm xe ôm, nên lúc nào cũng phải mua trong nhà có 2 can loại 5 lít, 1 can xăng và 1 can dầu hỏa. Anh Khiêm và vợ chồng anh Nhân mê tơi lao vào ôm chặt anh Ban. Ba người giữ chặt không cho anh quẫy ra để tìm can xăng. Chị Nhường nhìn thấy ở góc bếp liền gọi: Thanh ơi, Thanh! Đây rồi. Thế là hai chị em xách mỗi người 1 can chạy đi nhanh ra ngoài ngõ, ra ngã ba thị trấn rồi mang dấu đi. Hai chị em hốt hoảng vừa ôm can xăng. Chị Nhường xách can dầu, còn tôi xách can xăng chạy ra ngã ba thị trấn. Chân nọ díu vào chân kia.
Hồi đó tôi còn rất gầy gò mảnh khảnh nên thở gấp không nói lên lời. Mọi người nhìn thấy đều rất ngạc nhiên cứ hỏi. Nhưng tôi mệt thở không ra hơi, không kịp nói. Ra đến ngã ba thị trấn, ý định gọi 2 anh xe ôm chở 2 chị em đi giấu căn xăng dầu. Còn 3 người kia họ ở nhà giữ chặt anh Ban. Anh Ban không đốt nhà được, anh ức chế gầm lên. Vì những người hiền thường hay cục, giống như cái lò xo bị nén thì bật lại càng mạnh. Các anh chị mắng cô Họa, vợ anh Ban. Mày không biết điều tí nào, nó chịu khó và thương yêu vợ con như vậy mà mày còn sinh sự ghen tuông mù quáng, hay là bị đứa nào nó kích đều rồi? Mày quá đáng, nó vừa vừa thôi. Cô Họa còn vênh mặt lên cãi, sỉ nhục xưng hô mày tao với chồng. Không biết nể mặt các anh chị và làng xóm, cô gào lên. Vì nó phải lòng gái, hôm qua nó chở con đĩ nào đó ra ngoài núi một. Con ấy còn ngồi sát ôm chặt dí vú vào lưng, cầm tựa vào vai nó. Các anh chị gắt lên. Làm gì có chuyện thằng Ban nó phải lòng gái, ai bảo mày thế? Anh Ban nghe vậy càng ức chế, anh đấm đạp vào tường cho đỡ tức. Những cục tức dồn vào lực quả đấm, tay anh bầm dập, chảy túa cả máu ra. Cô Họa kia vẫn không biết thương chồng, không biết điều hơn lẽ thiệt là gì. Càng nói càng lộ rõ sự ngu dốt. Cô nói lại với anh chị bạn. Em nghe rõ mấy thằng xe ôm nó kể với nhau, chính chúng nó nhìn thấy. Anh Khiêm buồn bã thở dài bảo. Thì ra là chỉ có thế. Trời ơi, bọn nó biết thừa cái tính ghen tuông mù quáng ngu muội của mày, nên chúng nó bảo nhau chọc mày cho bỏ ghét. Xem mày nhảy cẫng lên như con tâm thần thì chúng nó mới thích. Chị Vững cũng mắng tiếp. Mày đúng là cái loại vô dụng, sướng quá hóa rồ rồi. Anh Ban càng tức tiết, nhưng vẫn tránh không thèm đánh đàn bà. Anh giơ tay đấm liền mấy phát vào bàn ngồi uống nước. Trên đặt mặt kính, kính vỡ liềng xiềng. Đồng thời anh túm đập vỡ mấy phích nước, mâm bát quẳng ra sân. Xong nồi đồ dụng anh tương hết ra ngoài ngõ. Trận ấy cả khu phố xúm vào xem rất đông. Ai cũng thấy hả hê đáng đợi cô vợ, chẳng ai can. Cứ để cho anh Ban đập phá cho hạ cơn giận. Tay anh chảy máu be bét, rồi anh ôm đầu khóc. Anh khóc không phải vì tiếc tài sản anh phá, không phải vì yếu hèn, mà anh khóc vì cuộc đời không may lấy phải người vợ kém hiểu biết, mê muội, điên cuồng. Anh khóc vì xấu hổ với dân làng bè bạn. Xã hội họ ghét vợ anh, họ chọc tức cho mà vẫn không biết cảm nhận. Để gia đình anh lục đục tan nát. Lần này không thể kiềm chế được nữa, anh quyết chí sẽ đập phá tan tành cái nhà này. Rồi anh đưa 2 đứa con về Hải Dương. Lúc ấy nhà cửa bừa bãi, các anh để mặc kệ cô vợ, không ai thèm đoái hoài đến cô ta. Các anh bạn dìu anh Ban về nhà anh Nhân, băng bó rửa máu cho anh, rồi để anh ở đấy. Vợ chồng anh Nhân nấu cơm nấu nước cho anh ăn, rồi giữ anh nghỉ ngơi ở đấy. Hôm sau các anh phân tích điều hơn lẽ thiệt cho anh nguôi lòng, động viên anh hãy nghĩ đến 2 đứa con. May là trời xui đất khiến, tôi đi mua sách thì bắt gặp và gọi các anh chị bạn thân đến cứu nguy kịp thời. Chị Nhường và tôi đã nhanh chân chạy mất, chạy được 2 can xăng dầu đi rồi. Chứ không thì anh ấy đốt cả nhà thì hậu quả sẽ thê thảm biết chừng nào. Sự việc sẽ còn đau thương và mất mát hơn nữa. Đúng là cô vợ sướng quá hóa rổ, chứ bản tính anh ấy là người tử tế. Nên sau đó anh lại cố gắng làm việc bình thường, vì còn nghĩ đến tương lai cho 2 đứa con. Tôi được nghe một chị bạn bán hàng cùng tâm sự rằng những anh bộ đội và những người lính biển, họ sống rất tình cảm và yêu thương phụ nữ gấp đôi 3 lần những anh bình thường khác. Anh Ban là một trong số những anh lính bộ đội ấy. Nhưng số anh vất vả, tình duyên lận đận, anh rất muốn bỏ được cô vợ tác quái ghê gớm này. Nhưng anh không làm đơn ra tòa, anh coi như không có cô vợ ấy trong cuộc đời anh nữa. Anh tu chí để nuôi 2 con. Cô vợ vẫn lười biếng như con ngựa bất kham, quen ăn chơi lười làm việc. Giờ cô ta còn đánh lô đề và cùng mấy bà kia làm chủ ôm bảng đề nữa. Hồi đó tệ nạn cờ bạc để đóm tràn lan bùng phát rất mạnh trong toàn dân. Từ già đến trẻ ai cũng đánh đề theo phong trào. Nó như con ma ám vào đầu óc những người dân lương thiện không biết gì, không có đồng nào để bị rủ dê đánh đề hết. Tệ nạn cờ bạc ăn sâu vào gốc rễ. Nó như những con vòi bạch tuộc ngoi ra phun nọc độc vào hồn những người dân thật thà chất phác. 1.000 ăn 80.000
làm ai cũng phải tham. Vì vậy đã có sự chỉ đạo của các cơ quan chức năng có thẩm quyền vào cuộc điều tra, triệt phá những tụ điểm núp sau danh nghĩa, giả vờ bán xổ số cho nhà nước, nhưng thực tế là toàn ghi bảng đề giấy trắng cho chủ ngoài. Công an thành phố đóng giả làm dân chơi cờ bạc để đến những đứa bán bảng đề ấy ghi. Đến lúc nắm rõ các ổ đề là họ tóm gọn hết một lượt. Nhiều người mất hết tiền của, tài sản, nhà cửa phát điên rồ mà tự tử. Nhiều nhà vỡ nợ, vợ chồng bỏ nhau. Riêng anh Ban vẫn đứng tên bìa đỏ nhà đất nên cô vợ không cầm cố, không bán nhà được. Anh tu chí làm nuôi 2 đứa con ăn học, các cháu đều ngoan giống bố. Trên đời này bất cứ đàn bà hay đàn ông không phân biệt đàn nào vì có người nọ người kia. Tôi chứng kiến thời gian đó, phần đa là đàn bà phụ nữ ở đây đánh phỏm, đánh cờ bạc làm chủ đề, còn to gan hơn cả đàn ông. Có mấy cô cùng máu chơi bời, như vợ anh Ban chuyên đánh phỏm và cờ bạc, hôm ấy bị công an săn lùng. Cô Tuyền nhảy qua cửa sổ chạy thoát, nhưng cô ấy bị gãy chân. Chồng cô ấy làm chủ một xưởng mộc to, có 5 nhân viên làm việc. Anh Hưng là chồng cô ấy sinh năm 61, anh hiền lành lại có tài. Nhiều người rất kính nể. Anh rất ngượng với bạn bè, chỉ biết lắc đầu ngao ngán về vợ. Anh ấy lấy 2 cái lỗ tre to đùng, giục mấy nhân viên cùng anh ra chợ, chỗ quầy hàng của vợ. Anh bốc hết rau củ, mắm muối, mì chính, dầu ăn, khênh ra hố rác đổ đi hết. Ý là để vợ đi đánh bạc, không bán hàng làm gì nữa. Cả chợ nhìn thấy vô cùng ngạc nhiên. Nhưng cô ấy không gớm và không láo như vợ anh Ban. Cô biết điều và biết sợ chồng. Cô ấy nói khôi hài với chồng ở giữa chợ rằng: "Em biết là em hư, nhưng em không thể bỏ cờ bạc được. Anh cứ bỏ em đi, vẫn còn đầy người yêu em." Ôi trời, cả chợ được phen cười nghiêng ngả, cười chảy cả nước mắt về cái câu "Anh cứ bỏ em đi, vẫn còn đầy người yêu em." Ai người ta thèm yêu cái loại đàn bà cờ bạc phá gia chi tử hả trời? Còn nói về anh Ban là mẫu người chồng hiếm có, anh chăm chỉ làm lụng, nuôi 2 con khôn lớn trưởng thành. Đúng là tình cha ấm áp như vầng thái dương, ngọt ngào như dòng nước trôi đầu nguồn. 2 đứa con anh, cháu trai làm trong một hãng phim truyền hình nổi tiếng, cháu gái là hướng dẫn viên du lịch. Các cụ thường nói phúc đức tại mẫu, nhưng riêng câu chuyện này tôi thấy rất đặc biệt. Phúc đức nhờ cha. Đàn ông cũng tùy người, mà đàn bà cũng tùy người, không phải ai cũng giống ai đâu. Có những người chồng, người cha tuyệt vời lắm. Nhưng vì luật bù trừ của vũ trụ, tơ hồng nguyệt lão quăng vòng tròn trói buộc để người nọ phải gánh người kia đấy các bạn. Có những người phụ nữ được nết, được người, chăm chỉ làm ăn, yêu chồng thương con, thì bị lão Nguyệt xe vào cho gánh phải thằng chồng vũ phu lười biếng. Trách thân chạy chẳng khỏi trời, cũng liều mặt phấn cho rồi ngày xanh. Tôi lấy chồng quê Hải Dương, cũng giáp Hải Phòng. Đến năm 2001 tôi buôn bán hàng hoa quả ở khu du lịch cảng Hải Phòng khoảng 7 năm. Sau đó tôi làm việc ở công ty du lịch. Được 5 năm họ chuyển tôi lên làm trên Hà Nội từ năm 2018. Tôi được 3 cháu, 2 gái và 1 trai út. Các con tôi đều lớn rồi, lập gia đình và ở riêng hết. Còn 2 vợ chồng tôi ở với nhau. Tôi vẫn còn khỏe mạnh nên vẫn được cho làm việc trên khách sạn ở trên Hà Nội. Chồng tôi ở nhà trồng trọt, chăn nuôi. Hôm ấy tôi được nghỉ về chơi. Ăn cơm tối xong, chồng tôi khoe: "Em ơi, có cô gái nào gọi điện vào được Zalo của anh? Cô chụp nửa người sau lưng, cởi trần, giấu mặt. Cô nhắn ở Zalo rằng: Em rất thích anh có thích và yêu em không? Anh có muốn tìm tình một đêm với em không? Kết bạn Zalo với em rồi đến nhá." Cô ghi cả số Zalo gửi cho anh đây. Tôi bảo: "Ôi giời, sao họ bạo dạn và ghê nhỉ? Chết rồi, thế anh có đi không? Có nói chuyện hẹn hò với cô ấy không?" Chồng tôi thật thà bảo: "Không, anh chẳng dám nói gì cả. Anh cứ im lặng thôi. Đây, vẫn còn tin nhắn và số Zalo đây này." Anh ấy mở cho tôi ra xem. Ôi đúng thật rồi, tôi biết tính chồng tôi thật thà, chất phác, cũng chẳng ghen, chỉ dặn dàng: "Anh xóa thì xóa đi, anh cứ để nguyên cũng kệ. Nhưng chắc cô ta là gái làm tiền đấy. Cô gạ anh tình một đêm, rồi anh phải nôn tiền ra cho cô ấy đấy. Không ai cho chơi không đâu. Anh nhớ là đừng dây vào. Gái làm tiền nó chơi một ngày mấy chục người đấy.
Nhìn bề ngoài son phấn hào nhoáng thế thôi, chứ hàng nhão bét ra rồi, không ngon lành như những người phụ nữ trung tuổi mà người ta ít quan hệ. Hàng còn sạch sẽ tử tế hơn. Chồng tôi mở to mắt, nhìn mình ra ý hỏi. Sao em tải thế, cái gì em cũng hiểu. Thì hồi em bán hàng ở Hải Phòng, các anh xe ôm và các anh tàu bè đi biển về, lên chơi cà phê ở nhà hàng, các anh ngồi ở quán uống nước cứ kể bô bô với nhau ẩm lên như thế, thì em chả biết. Suy ngẫm một tí tôi bảo, nhưng mà em góp ý này, có khi anh vẫn phải xóa ngay tin nhắn và số điện thoại của cô ta, chứ họ lăng nhăng rồi đổ bệnh ra đấy. Biết đâu đấy là một cái bẫy tình đã chủ động giăng sẵn để lừa anh, đưa anh vào vòng lao lý khốn khổ đấy. Thì chắc nó đã nắm vững về anh, biết chắc là em không có nhà, anh bị sập bẫy tình là sẽ không chống đối nổi đâu. Đánh phụ nữ là không được, càng vi phạm. Anh hiền lành, có khi không dám cãi. Bây giờ họ nhiều thủ đoạn lắm. Chồng tôi trả lời thủng thẳng. Thì mình là người đàng hoàng, mình không làm gì, sập thế nào mà sập. Anh cứ tưởng ai cũng thật thà như anh hả? Thời nay 1001 kiểu lừa đảo. Không nói thành có nói thành không. Đến công an thì rủi cui họ quất. Không đánh cho có đánh cho chừa. Không có tội cũng phải nhận. Nên tuyệt đối anh không được nghe hay tin bất cứ người nào khi những việc khác ý diễn ra. Em kể cho anh một ví dụ hồi ở Hải Phòng em bán hàng em chứng kiến đấy. Chồng con bé Còi bán rau củ, nó cũng thật thà tử tế. Con gái nhà bán đậu phụ mới hơn 14 tuổi, nhưng cũng ra dáng làm đỏm, phấn son rồi ăn mặc thì lòe loẹt, đi đứng óng ẹo. Bố mẹ con bán đậu ngoài 40 tuổi, nhà bán đậu và vợ chồng nhà Còi bán rau củ, thuê nhà ở sát nhau. Mọi người gọi tên là Còi vì cả hai vợ chồng nó đều gầy và cao. Vợ chồng thằng Còi có ô tô chở hàng bình thường, chuyên chở hàng ở chợ Đổ Hải Phòng ra Cát Bà bán. Còn vợ chồng nhà thằng bán đậu thì béo lùn. Bây giờ em chỉ nói là tên Đậu và Còi để anh dễ phân biệt hiểu như thế. Hai người chơi thân với nhau, thường giúp đỡ nhau về việc vặt. Nhà Đậu bí tiền hàng lại vay tạm của nhà vợ chồng thằng Còi. Hôm ấy nhà thằng Đậu cần trả tiền đậu tương, liền sang hỏi vay tạm vợ chồng thằng Còi. Nhưng vợ chồng nó mới lấy được một ô tô ngập hàng chưa bán nên không có tiền cho vay. Thằng Đậu tức vợ chồng thằng Còi, tưởng nó ăn độc không giúp nên rất tức. Nó liền bày mưu, vợ chồng nó đi ẩn một chỗ, bảo đứa con gái gần 15 tuổi sang, ăn mặt hở hang, ôm bụng giả vờ kêu đau, tóc tai rũ rượi gọi. Chú Còi ơi, chú Còi, cháu đau bụng quá. Nhà chú có cao hay dầu gió gì không? Chú xoa cho cháu tí. Lúc ấy thằng Còi vừa về đến nhà lấy đồ, còn vợ nó vẫn đang bán hàng ở chợ. Còi vội vàng lấy cao xoa vào hai bên thái dương, vào chỗ rốn cho nó. Vừa lúc vén áo xoa bụng cho con nhà Đậu, thằng Đậu nấp tới ở đâu lao đến lu loa lên. Ôi trời ơi, bà con ơi, thằng Còi xàm sỡ, cưỡng hiếp con gái tôi. Thế là con gái quay ra ôm vào chân bố nó giả vờ khóc. Thằng Đậu lại tiếp tục giả vờ hỏi con. Thế nó đã làm gì con chưa? Nói thật cho bố biết đi. Dạ, chú Còi sờ vào ngực con, chú nắn bóp và hôn vào môi con. Chú bảo cho chú quan hệ nhá. Con bé danh ma này đã được bố mẹ nó dạy cách nói từ trước, nên nó nói giáo hoảnh như thế. Lúc này Còi ta mới giật mình ngơ ngác. Ôi, sao cháu lại nói qua như thế? Sự thực không phải thế đâu. Anh chị bình tĩnh nghe em nói đã. Phải nghe bằng hai tai chứ. Anh chị đi vắng, cháu nó kêu đau bụng chạy sang xin cao. Nó bảo em xoa cho cháu, chứ em có làm gì đâu. Chú có gạ gẫm gì đâu, đang bán hàng chạy vội về lấy tí đồ ấy chứ. Chồng tôi nghe kể thế cũng ngạc nhiên và cắt ngang. Thế nhà bán đậu đều nhỉ, không thật thà. Thế là đổ cho tội cưỡng hiếp trẻ vị thành niên là phạm tội, phải vào tù hoặc phải đền thật nhiều tiền chứ gì. Tôi bảo, anh nhanh trí, hiểu ngay rồi đấy, bẫy tình đấy. Anh còn hoạnh em lúc nãy bảo, sập là sập thế nào. Tiếp đó vợ chồng nhà Đậu lu loa dẫn con gái lên trụ sở công an huyện ngay đấy. Nó đổ giết cho là thằng Còi xàm sỡ sờ soạng, đang cưỡng hiếp con nó, thì nó bắt tận tay. Lập tức Còi bị công an xuống triệu tập lên đồn. Công an lập biên bản ghi lời khai. Con bé danh ma khai đúng y những lời vợ chồng thằng Đậu dặn. Công an hỏi lại con bé,
Nó khẳng định là chú Còi đã sờ nắn hết khắp người cháu và nắn bóp hai bên vú ngực cháu, hôn vào môi cháu và tụt quần. Bố cháu về bắt được, nó khai trơn tru trước sau như một, ai cũng phải tin rồi. Các cụ có câu, ra đường hỏi già, về nhà hỏi trẻ mà. Thằng Còi đã hơn 35 tuổi, có vợ và con trai 5 tuổi. Nói và trình bày không được chấp nhận, công an không tin vẫn buộc tội thằng Còi. Ghi xong biên bản, họ nói: anh Còi phạm tội hiếp dâm trẻ em tuổi dưới vị thành niên, phải phạt tù trong khung hình phạt 5, 10, 15 năm, cao nhất là 20 năm, đồng thời phải bồi thường cho gia đình và nạn nhân. Ôi trời ơi, Còi toát mồ hôi hột kêu lên, đúng là tai bay vạ gió. Chứ thực chất, vợ chồng nó đều hiền lành chịu khó, không có cái tính đĩ bợm như thế. Nó đành nhờ công an gọi điện cho mẹ và vợ lên để làm việc, để chứng giám cho nó. Nó đang ở chợ bán hàng, chạy về nhà lấy thêm đồ xuống bán, xin cho giảm nhẹ hình phạt. Đang kể đến đây thì trời đã tối, tôi phải đi nấu cơm. Tôi bảo: thôi để tối ăn cơm xong em kể tiếp cho anh nghe nhé, xem công an giải quyết Còi bị phạt và đền nhà Đậu như thế nào. Tôi bảo chồng trông gương ở đời rồi tránh bẫy tỉnh cô kia ra. Đủ mọi kiểu lừa đảo đấy. Tối rồi em cắt nốt đám cỏ này rồi còn đi nấu cơm. Chồng tôi muốn nóng ruột, muốn nghe lại bảo: thôi tối rồi, để anh bốc gọn cỏ và bưng rau khoai cho nhanh nhé. Còn em nấu nướng bữa tối, chốc ăn cơm xong thì kể tiếp cho anh biết. Ăn cơm tối xong, chồng tôi vội giục: em kể tiếp đi, xem tình hình của thằng Còi có bị công an giải quyết như thế nào. Công an mời mẹ thằng Còi và vợ nó đến. Cách đây 18 năm, lúc bà ấy 65 tuổi, bà vẫn béo khỏe, nhưng tóc bạc hết rồi. Bà vẫn đi bán hàng ở chợ cùng với vợ nó. Hai người phụ nữ, một già một trẻ, buồn bã khóc mếu. Họ không hiểu cho thằng Còi, mà họ lại tin không ngờ thằng Còi lại đổ đốn ra như vậy. Họ là người phụ nữ vùng sâu vùng xa hải đảo, dân trí nhận thức còn kém. Thấy nói đến công an và pháp luật là cứ sợ run như cầy sấy. Họ thật thà không biết làm chứng, phân tích, lập luận gì. Họ cứ chắp tay xin công an mong được giảm nhẹ hình phạt cho con, cho chồng không phải vào tù. Nộp bao nhiêu tiền họ sẽ chạy vậy. Nhà Đậu mừng thầm biết là đã trúng kế của nó. Còn công an thì càng được đà, tin đó là sự thật, họ càng đe mạnh. Họ viện dẫn luật, họ nâng cao quan điểm và kết tội Còi ngay, với mức hình phạt tù giam là 10 năm. Còi không thể nào tự phân minh cho mình được, không ai làm chứng cho được, Còi sợ xanh mắt cáo. Giờ tự nhiên mà phải vào tù 10 năm về tội hiếp dâm trẻ em thế này, thì bọn trong tù nó cũng đánh chết. Vì thằng nào đi tù về tội hiếp dâm là mọi người rất coi thường, khinh rẻ. Tự trong tù hành hạ lẫn nhau đã đủ chết rồi. Người thì gầy gò, chịu được mấy hồi. Mẹ già và vợ con bơ vơ khổ sở mọi đường. Mẹ và vợ nó càng sợ run cầy sấy, chắp tay xin nhà Đậu và công an giảm nhẹ tội, xin được nộp phạt và bồi thường cho nhà Đậu. Anh Tuất chồng tôi nghe, lúc này thấy buồn bã lo âu và thở dài, thương vợ chồng thằng Còi. Tôi nói tiếp: đấy, anh thấy chưa? Thật thà đàng hoàng, không làm gì xấu đấy nhá. Mà xã hội có để yên cho đâu. Nhà Đậu đòi lấy 100 triệu đồng. Cách đây 18 năm, nó to lắm. Số tiền ấy mua được một lô đất làm nhà đấy. Nhà Còi xin giảm bớt số tiền lớn quá, không chạy đâu ra. Nhà Đậu đẻo đắc chí. Mấy thằng không tốt đứng sau giật dây nhà Đậu để nhân đà kiếm trác, đục nước thả câu. Bọn nó càng nói đe vào tù mạnh. Nó xúi nhà Đậu giảm cho nó 10 triệu đồng, còn phải nộp 90 triệu. Nếu không nộp đủ thì đe linh án 10 năm tù. Đề nghị công an giải quyết như vậy. Thế là công an, xã hội và nhà Đậu vào một phe. Nhà Còi không chống đỡ được gì, phải dồn hết tiền buôn bán và vay mượn thêm đem nộp, nghêu xỏ đánh nhau. Công an là ngư ông nên đắc lợi, hưởng lợi 50 triệu đồng, còn đưa cho vợ chồng nhà Đậu 40 triệu. Sau đó cả chợ mọi người xì xào rất bất bình, thương vợ chồng thằng Còi bị vạ oan. Họ ghét vợ chồng thằng Đậu. Nhà Đậu từ đó mất lộc, vơi khách, không ai mua hàng cho nhà nó nữa. Chơi với bạn cùng cảnh xa làm ăn vất vả, mà nỡ lòng hại nhau, chiếm bao nhiêu mồ hôi công sức của nhà Còi. Quả báo đến nhanh nữa,
Vợ thằng Đậu từ khi cướp được 40 triệu sinh ra ăn chơi, phấn son lòe loẹt, xăm môi xăm lông mày, cặp bồ với mấy anh tàu bè, công việc chảnh mảng. Một mình thằng chồng cắm đầu làm Đậu vất vả ngày đêm. Nó liền vác dao đi tìm mấy người nào quan hệ với vợ nó túm đánh như tử, hộc máu mồm chết ngất. Tiếp tục quen thói, bắt mấy thằng tàu bồi thường tiền. Chẳng rõ là do tính đua đòi ăn chơi lăng nhăng, hay vợ chồng nhà nó bày mưu cho vợ cặp kè với mấy anh tàu. Họ làm ăn xa nhà, thiếu thốn tình cảm. Sau đó vợ chồng lại giả vờ bắt ghen, rồi lại đe dọa tống tiền người ta. Vụ ấy lại bị triệu tập lên công an huyện giải quyết. Đúng là của thiên trả địa. Công an thì có quyền sinh quyền sát trong tay. Nghêu sò đánh nhau thì ngư ông lại đắc lợi, bắt phạt được cả hai bên. Các anh tàu bè phạm luật hôn nhân và gia đình cũng phạt tiền. Thằng Đậu hành hung đánh người gây thương tích, cộng thêm tội tống tiền người khác cũng bị phạt rất nặng. Đấy là khu du lịch bộ mặt của huyện, nên nhà Đậu đồng thời bị trục xuất về quê, không cho ở đấy làm ăn buôn bán gì nữa. Anh Tuất chồng tôi nghe vậy lại buồn và thở dài. Không cười hì hì nữa đi, tôi nói tiếp. Còn vụ cô trên mạng gạ tình một đêm, em kể ra câu chuyện này để anh tự hiểu, và phải nhớ tránh các vụ trên mạng gạ gẫm tình và bảo trúng thưởng. Không tin được đâu nhá. Anh Tuất lại gật đầu. Đúng là nhiều thủ đoạn, nhiều kiểu lừa tình nhỉ. Tôi bảo, vâng, thôi muộn rồi, nghỉ đi nhá. Anh ra khóa cổng đi. Thế anh có còn hỏi sập là sập thế nào nữa không? Anh Tuất liếc tôi một cái, lại cười hì hì thật. Người vô tư thật thà thế cơ chứ. Lại bảo, hôm nào rỗi về, em kể tiếp cho anh biết nhiều chuyện ở nhà hàng hơn nữa nhé. Vâng, còn cái cô ca ve xoay vòi cuốn bượt của anh Tàu Bình Định ấy 10 triệu. Năm sau tàn tạ, gầy gò nhiễm HIV rồi ra đi nhanh chóng. Trong cuộc sống, những người luôn sống lừa gạt, hãm hại, chiếm đoạt mồ hôi nước mắt của những người khác. Những người luồn lách được pháp luật, nhưng trước sau thì không thể qua khỏi luật nhân quả. Quý vị thân mến, luật nhân quả là quy luật của vũ trụ. Bất cứ sinh mệnh nào trong cõi đời này đều phải chịu chi phối của quy luật này. Con người không thể biết trước được thiên cơ, nhưng nhân quả thì luôn luôn hiện hữu. Quý vị thân mến, quý vị vừa nghe xong những cuộc tình oan nghiệt của tác giả Thanh Mai qua diễn đọc của Thu Hà. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị ở các video tiếp theo trên kênh Lúa Vàng.